Bà cru chắp đai holding hand kê xôm spa cúng clip này dân đó là mê rên tì mà phây mùi hơi mê rên tì mà phây mùi này dân rên án so xe à so nhiều Sơ bóng ôn tam đàn tổ sna pi đam rô đo chóp đâm bày tụi tụi bàn ở khlam xa mê rên bình lính xâm rạp ở con rên bằng bòn hay bóng ôn thmây thmây xôm chui chơi subscribe channel mùi phóng rồi có bóng ôn ai share nè lơ bàn đàn xung cùng Facebook rồi bóng ôn đâm bày ở mê rên này bàn tụi đal bóng ôn đã còn mình con rên thna tì muối ai rên bàn phóng bà ra xôm ở con bác xịp hơ mê rên tí mà phây muối trong tùm bơ tí mà phây pra muối bà hay đầm bông này dân riêng án dân trôi vẹn nhầm thờ vẹn này dân án mê riêng ở con sẽ đạp mùi xa sân chẳng tỏ dân án mê riêng con dân sẽ đạp từng ọc nhé nhiều nhiều ý nhí nhiều ý nhí nhiều ý nhí nhiều ự nhứ nhiều ư nhứ nhiều ụ nhú nhiều u nhú nhiều u nhúa nhiều ơ nhớ nhiều ưa nhớ nhiều ê nhí nhiều ê nhé nhiều ê nhé nhiều ê nhí nhiều ô nhố nhiều âu nhấu nhiều ông nhóm nhiều ông nhóm nhiều nhóm nhiều nhé nhiều ô nhiêu nhiều y nhé nhiều ô nhua dân ăn bịa một chiếng nhí nhâm nhúc nhua dân ăn bịa bịp chiếng nhô nhua cô nhi và dân ăn là ba công nhúc kê chào cái cu cô nhi dân ăn biện là ba tam rụp hiếp nhô nhua chào cái cu cô nhi
bà đã viện này cho viện dương thờ viện này dương an mê rin hơi nôm con an mê rin tam chỉ mùi phong ta dương nôm con dương an mê rin nhiều nhiều ia nhía nhiều ít nhị nhiều y nhí nhiều ự nhự nhiều ư như nhiều ụ nhụ nhiều u nhu nhiều u nhu nhiều ơ nhớ nhiều ơ như nhiều ê nhê nhiều ê nhê nhiều ê nhê nhiều ê nhê nhiều ô nhô nhiều âu nhâu nhiều nhúng nhiều nhúng nhiều nhớm nhiều nhé nhiều ô nhú nhiều nhí nhiều ô nhua nhí nhớm nhú nhua nhô nhu cô nhi con nhu kê chào cái cu cô nhi nhô nhua chào cái cu cô nhi bà đã viện này cho viện nhẹ phở viện này xong tội con an mê riêng đôi khuôn ánh ta xong bà với con triếm ta ở con chạp đám
បាទរៀនអានយើងចប់ហើយវគ្គបន្ទាប់យើងចូលវគ្គរៀនសរសេរបាទចូលវគ្គនេះសូមឲ្យកូនត្រៀមដីសឬក្តារឈ្នួនឬក៏ខ្មៅដៃនិងសៀវភៅសរសេរអញ្ចឹងតោះយើងសង្កេតមើលចលនាសរសេរអក្សរញទាំងអស់គ្នាយើងមើលខាងស្ដាំនេះតោះយើងមើលនេះចលនាទី1ចលនាទី2ចលនាទី3ចលនាទី4ហើយនេះចលនាទី5ចលនាទី6ហើយនេះចលនាទី7នេះហើយនេះចលនាទី8បាទអញ្ចឹងអក្សរញមាន8ចលនាតោះយើងនាំកូនយើងរៀនសរសេរអក្សរញទាំងអស់គ្នាបាទចលនាទី1យើងគូសខ្សែកោងគួចមកខាងឆ្វេងបន្តិចចលនាទី2យើងគូសបន្តិតត្រង់បន្តឡើងទៅលើចលនាទី3យើងគូសខ្សែកោងផ្កាប់មកខាងស្ដាំបន្តគ្នា2តង់ចលនាទី4យើងគូសបន្តិតត្រង់បន្តចុះមកក្រោមបាទដល់ត្រង់នេះយើងដកដីសឬខ្មៅដៃចេញមកហើយនេះមកដាក់នៅត្រង់នេះដើម្បីបន្តទៅចលនាទី5ចលនាទី5យើងគូសខ្សែកោងផ្កាប់បន្តមកខាងស្ដាំចលនាទី6យើងគូសបន្តិតត្រង់បន្តចុះមកក្រោមបាទដល់ត្រង់នេះប្រាប់ឲ្យកូនដកដីសឬខ្មៅដៃចេញមកហើយនេះយើងតទៅចលនាទី7នៅខាងក្រោមនេះចលនាទី7យើងគូសខ្សែកោងគួចវឹតមកខាងឆ្វេងចលនាទី8យើងគូសខ្សែកោងផ្ងាបន្តមកខាងឆ្វេងបន្តិចរួចខ្សែកោងផ្កាប់បន្តមកខាងឆ្វេងបន្តិចទៀតបាទអញ្ចឹង8ចលនានេះបានជាអក្សរញបាទហើយមេរៀនទី21អានសរសេរអក្សរញយើងចប់ត្រឹមនឹងឯងហើយសូមបងប្អូននាំកូនហាត់អានសរសេរមេរៀនឲ្យបានច្រើនដើម្បីឲ្យកូនចេះចាំមេរៀនកាន់តែច្បាស់ហើយសូមបងប្អូនប្រាប់ឲ្យកូនកត់មេរៀនតាមសៀវភៅសិក្សាគោលឬក៏កត់នៅក្នុងคลิปហ្នឹងក៏បានបាទអរគុណបងប្អូនដែលបានតាមដានទស្សនាពីដើមរហូតដល់ចប់បាទសូមអរគុណ